Xin chào quý vị và các bạn, mình Đức rất vui lại được trở lại với không gian thân thuộc này và tiếp tục những câu chuyện rất thú vị cùng với những vị khách mời đến với Sài Gòn by Night, nghệ sĩ Quyền Linh. Chào Minh Đức. Xin chào anh Quyền Linh. Chào khán giả. Người ta sống ở Sài Gòn, đô hội với đầy đủ tất cả mọi thứ. Linh sống ở Sài Gòn, một cái nồi, nó đen, nó nứt, nó móp. Đó là gia sản của mẹ Linh. Sau đó anh Lê Hoàng, anh đạo diễn Lê Hoàng là mời Linh lần đầu tiên Linh có số phận trong một bộ phim. Thì vừa rình thấy một cái cảnh là một cái người đập mình té xỉu ra đó. Lúc đó thì mở cái mặt nạ ra, đúng là thấy mặt mình là hết phim. Là chết, là bị đánh đúng không? Đó là cái chạm ngõ điện ảnh đầu tiên. Thấy nó khổ chưa Đức? Mình nói tiếp tại sao cái bước ngoặt. Và sau đó một hôm mình cũng tiếp tục đóng vai quần chúng trong bộ phim Khát Vọng Sống. Lê Công Tuấn Anh và Trịnh Kim Chi đóng vai chính. Linh cũng chỉ là một người đóng vai phụ cùng với đi theo anh Hữu Nghĩa, danh hài Hữu Nghĩa. Thì một hôm chuẩn bị quay rồi, lúc đó Lê Công Tuấn Anh quá nhiều phim đi, đổi lịch gì đó, cái nhà sản xuất không thể đổi được và họ quyết định là thay Lê Công Tuấn Anh bằng những cái con người trong đây để cho nó kịp tiến độ sản xuất. Đạo diễn mới kêu những cái người trong đây thử vai giống như casting bây giờ đó, thì Linh cũng xin vô và cuối cùng Linh không hiểu tại sao Linh lại được thế vai Lê Công Tuấn Anh. Và đó bước ngoặt bắt đầu từ đó, bước ngoặt đầu tiên trong cuộc đời ngôi sao hạng A, thế hẳn vai ngôi sao hạng A luôn. Đức có tin không? Cuộc đời đầu tiên nó lên hương đến mức mà mình không thể nào ngủ được luôn, mắt ông đen thùi lùi luôn. Một tuần lễ mình cứ nghĩ đến mình sẽ đóng vai chính thế nào, trước trường quay bao nhiêu máy quay thế này. Lần đầu tiên mình được ký hợp đồng, lần đầu tiên trong cuộc đời bắt đầu ở Sài Gòn, đất Sài Gòn, mình có số tiền gọi là khủng. Anh có nhớ con số đấy là bao nhiêu? 1.200.000. 1.200.000 là cái thời đó 94, 93 đúng không? 93. Linh có nói giữa đất Sài Gòn này Linh chỉ cần 100.000 thôi, nhưng giữa đất Sài Gòn Linh có 1.200.000 đồng. Và Linh nhớ rằng ký hợp đồng xong Linh tay còn run, Linh còn không thể đọc được. Linh nghĩ nó chỉ là 120.000 thôi. Linh mới hỏi chị kế toán là chị ơi bao nhiêu vậy chị, cho nó 1.2 triệu. Linh nói chị ơi cái này thiệt không chị? Chị nói thiệt đó Linh. 1.2 triệu. Lúc đó Linh nghĩ ngay cái điều này Đức biết không? Linh mua cho mẹ Linh một xấp vải. Đầu tiên là phải mua xấp vải để mang áo dài, bởi vì ước mơ của mẹ Linh là có cái áo dài. Linh tiếp tục cầm 200.000 ứng đó, Linh đi bộ, bởi Linh không dám đi xe, bởi vì đi xe thì không đủ tiền, sợ nó mới tốn tiền. Linh đi bộ tiếp tục, Linh vừa đi vừa chạy ra tới chợ Soái Kình Lâm ở quận 5, tại vì nơi đó rất nhiều cái xấp vải mà Linh biết được là rất đẹp. Linh xông vào chợ Soái Kình Lâm đó, Linh tìm một xấp vải rất đẹp, Linh nói là mua áo dài, và Linh lựa luôn đúng xấp vải đó, và Linh định leo lên xe đò liền để đi về. Nhưng thật sự lúc đó 200.000 không đủ mua xấp vải. Linh lựa xong rồi là bà chủ vải nói là 200 mấy đó, mà mình cầm có 200.000, nó đau, thật là đau. Và mình không lẽ mình lựa xấp vải thấp nhất thì nó không được. Linh quyết định là đi trở ngược về tới Sài Gòn, tới Sài Gòn Video, nó nằm ở trên đường Pasteur. Linh mới xông vào gặp chị kế toán. Linh đăng chị, nỉ chị, nói chị ơi chị giúp nào cách cho em ứng thêm 50.000 nữa được không chị? Chị nói giờ kế toán đã làm việc hết rồi, không ứng được, bây giờ chị cho em mượn 20 được không? Lúc đó nhớ chị đưa 20 lên, trời, Linh cầm 20.000 nó lớn vô cùng tận đối với Linh á. 220.000. Linh ra, Linh tiếp tục ra, Linh trả giá cái đó. Nói bây giờ Linh chỉ còn có 220.000, chị giúp em bán cái này, bởi vì em đã chọn cái này rồi. Em nói thật là cái này mua cho mẹ em gửi dưới quê. Thì cái chị đó quyết định là bán đúng Linh 220.000. Trời, Linh mừng như là được cái gì nó lớn trong cuộc đời lắm. Và Linh quyết định sáng đó, 4 giờ sáng Linh ra bến xe miền Tây. Linh đi về dưới quê để mẹ may áo dài. Đừng quên rằng là mình không có tiền để đưa mẹ may áo dài, thế là mình chỉ đem xấp vải về thôi. Mẹ Linh nói trời đẹp quá, lần đầu tiên cái bộ dài đó. Và sau đó thì Linh mới tiếp tục lên Sài Gòn và đi đóng phim. Lần đầu tiên Linh đến với Hà Nội là Linh mơ ước nhiều lắm rồi, Linh mơ ước nhiều lắm. Và đoàn phim cho Linh đi xe lửa đến Hà Nội. Trời ơi, lúc đó nó sướng như là mình tiên vậy đó. Mình đi qua tất cả các nẻo đường của đất nước trên cái tàu đó. Và đi đến Hà Nội, Linh trở về. Và cuối cùng đóng trong bộ phim đó, Linh bắt đầu có một quyền linh trong điện ảnh. Có một quyền linh
gần như gương mặt của Linh giống như Đức nói vậy đó, nó phèn chua chút xíu, nó mộc mạc chút xíu, nó lúa chút xíu, quê mùa chút xíu, nhưng mà thật sự nó lạ với điện ảnh. Nó khác với Lê Tuấn Anh, Lý Hùng này kia. Không, nó lúa lắm Đức. Lúa nhưng mà đẹp trai. Đó, lúc đó bắt đầu có xuất hiện tên Quyền Linh trong giới nghệ thuật. Đúng rồi. Thì chắc mọi người còn nhớ có một số bộ phim còn với cái gì nhỉ? Người Hà Nội, Đồng Tiền Xương Máu, rồi nhiều lắm. Nói chung lúc đó Linh Tức là lúc đấy là cái mật độ xuất hiện nó tăng lên, và thực sự như anh nói là có một cái tên Quyền Linh ở trong điện ảnh. Bước ngoặt đã đến rồi mà, thay đổi không khí đi, chuyển từ buồn sang vui đi. Chúng ta sẽ cùng nghe anh Quyền Linh hát tặng quý vị một bài. Quyền Linh cũng không phải là ca sĩ, là diễn viên thôi. Thật sự là đôi khi buồn cũng hát cho nó vui, vui nó cũng hát để có thể mình thấy cái tinh thần để làm việc. Nhưng mà những cái bài hát nó gắn liền với cuộc đời của Linh tại đất Sài Gòn này, đó là những bài hát của nhạc sĩ Trịnh Công Sơn. Mình hát bằng cái tâm hồn của mình, bằng trái tim của mình, bằng những ký ức, bằng những kỷ niệm của mình. Đó là một bài Cát Bụi. Linh nghĩ ngày xưa rồi Linh cũng sẽ trở về Cát Bụi. Linh cũng chỉ là một hạt cát giữa một cái thành phố Sài Gòn nó mênh mông như thế này. Hát để nhớ về ký ức Đức ha. Rồi, mình có đàn không à? Rồi, sẽ có. Và chúng ta hãy cùng chào đón trở lại với Xuân Kiên. Hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai vươn hình hài lớn dậy. Ôi cát bụi tuyệt vời, mặt trời soi một kiếp dòng chơi. Hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài, tiếng động nào xóa bỏ không hay. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều tóc trắng như vôi. Lá úa trên cao rụng đầy, cho trăm năm vào chết một ngày. Mặt trời nào soi sáng tim tôi, để tình yêu soi mòn thành đá cuội. Xin ướp mặt bụi ngùi, từng ngày qua mọi ngóng tin vui. Cụm rừng nào lá xác xơ cây, từ vực sâu nghe lời mời đã dậy. Ôi cát bụi phận này, vệt mực nào xóa bỏ không hay. Hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai vươn hình hài lớn dậy. Ôi cát bụi tuyệt vời, mặt trời soi một kiếp dòng chơi. Hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài, tiếng động nào gõ nhịp khôn nguôi. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều tóc trắng như vôi. Lá úa trên cao rụng đầy, cho trăm năm vào chết một ngày. Mặt trời nào soi sáng tim tôi, để tình yêu soi mòn thành đá cuội. Xin ướp mặt bụi ngùi, từng ngày qua mọi ngóng tin vui. Cụm rừng nào lá xác xơ cây, từ vực sâu nghe lời mời đã dậy. Ôi cát bụi phận này, vệt mực nào xóa bỏ không hay. Ôi cát bụi phận này, vệt mực nào xóa bỏ không hay.
Có thể nó có thể sai một vài lời, nhưng mà tại vì trong ký ức Quyền Linh chỉ nhớ thế, nếu mà sai thì cũng mọi người thông cảm nha, bởi vì Quyền Linh cũng không phải là ca sĩ ha. Trong cái bài hát Cát Bụi thì nó có một cái câu mà tự nhiên là làm Đức liên tưởng đến những gì mà anh vừa kể. Nó câu là từ vực sâu nghe lời mời đã dậy. Giống như là đấy, như anh đã kể, anh đã bước ra khỏi cái không gian của gia đình của mình, cái nơi mà mẹ anh thì luôn nghĩ rằng là nơi yên ấm, nhưng anh nghĩ rằng mình phải ra khỏi đó, mình phải đem một cái tương lai tốt đẹp hơn, rồi mới bước ra khỏi vực sâu, bước đến một cái vùng ánh sáng. Anh đã kể câu chuyện về cái sự đổi đời rồi, và cũng kể ngay luôn cái mối duyên để anh gặp được chị Kim Chi. Mình Đức rất nhớ là mình Đức chắc là suốt cái thời gian hai người này yêu nhau là báo chí cập nhật gần như mỗi tuần mỗi tháng một trong những cái chuyện tình đẹp nhất showbiz. Bây giờ chúng ta nói chuyện tình yêu tí đi cho vui. Đấy, có phải bộ phim đấy là cái nơi để xe duyên anh chị với nhau không? Chính xác là như thế. Khát vọng sống, đó là những bước ngoặt đầu tiên trong tình yêu của Linh. Một tình yêu đầu đời, một tình yêu phải nói rất là trong trẻo, với ánh mắt đầu tiên, với chạm tay đầu tiên, với những tình yêu đầu tiên, với những cảm xúc đầu tiên, với vai diễn đầu tiên, với những khát vọng đầu tiên. Đó tất cả đều đầu tiên hết, thành ra nó đẹp vô cùng tận luôn. Và Linh tận hưởng tất cả những cái đầu tiên đó trong niềm vui vỡ òa của một cái mốc cuộc đời mới. Linh cảm giác đây là một trong những cái điều mà Linh nhớ nhất, nó ấn tượng mãi đến bây giờ luôn. Khi đóng cái vai đó thì tụi này phải yêu nhau, phải nói những lời ngọt ngào với nhau, và từ đó nó vận vào trong cái cuộc đời hai đứa, và bắt đầu đến với nhau lúc nào không biết. Lúc nào không biết. Đấy, thì đấy là mối tình đầu. Nghe thì đúng là cũng tôi nghĩ là có thể mọi người thấy đấy là mối tình rất là đẹp, và thực sự nó đã là một mối tình rất đẹp. Nhưng mà cũng sẽ lại hơi khó tin một tí khi mà nhớ lại trước đấy đi. Anh như bây giờ có một khái niệm rất là vui, mọi người hay nhìn thấy một người đẹp trai thì hay gọi là đấy là một cực phẩm. Bây giờ đã đẹp trai mà lại còn ở quê lên nữa, đấy mới là càng là cực phẩm. Độc lạ đó. Anh hãy thử nhớ lại xem cái quãng thời trai trẻ của mình, cái quãng mà anh bắt đầu gọi là mở mắt đối với Sài Gòn, không là sinh viên. Nhưng năm tháng sinh viên đấy, chẳng nhẽ anh lại sống khép nép khiêm nhường đến mức không có một mối tình nào, không có bạn gái nào, không chơi bời, không gì. Nó có rất nhiều, nhưng đó cũng chỉ là những cái mối tình ta gọi là đơn phương đó. Cái mối tình đầu tiên với Kim Chi là mối tình thật sự đã nắm tay nhau, đã chạm mắt nhau, đã cảm xúc. Nhưng những mối tình trước cũng có một vài mối tình lác đác, nhưng chỉ là đơn phương thôi. Như thế này, khi cái ngày đầu tiên Linh trở lại đất Sài Gòn đó, thì có một người bạn học với Linh trong trường sân khấu, và hai đứa cùng đi học, đi chung. Cô ấy đã có nơi ở Sài Gòn ở, thì mình cũng lang thang, và cô ấy cũng giúp đỡ mình một phần nào đó ở Sài Gòn này. Những cái ánh mắt yêu nhau, nhìn nhau, nhưng mà chưa bao giờ dám nắm tay cô ấy. Mình rất nhớ cô ấy, rất thương cô ấy cũng thương mình. Nhưng mà nó vật cản chỗ này nè, là Linh không thể vượt qua được. Linh không có gì để đến với cô ấy cả, ngay cả xe đạp Linh không có đi, thì làm sao Linh đến đón cô ấy ở một cái nơi rất là xa. Linh còn nhớ là nhà rất xa, ở Gò Vấp đó, người ta ngày xưa gọi là ngõ 5 chuồng chó. Mỗi lần Sài Gòn mưa như thế, Linh đều nhớ về ngã 5 chuồng chó. Mỗi lần Sài Gòn nắng, Linh cũng nhớ về ngã 5 chuồng chó. Mỗi lần trong ruột Linh cồn cào đói, Linh cũng nhớ về ngã 5 chuồng chó. Nhưng không thể nào Linh dám nói lời yêu cô ấy. Chắc có lẽ cô ấy lúc đó cũng biết Linh yêu, nhưng mà cô ấy không thể nào lên tiếng với mình. Nhớ lắm, tức là Linh kể cái việc này nghe nha. Là một hôm đó, là Linh ngồi ở trước cửa trường sân khấu đó, Linh cầm một cái món quà của ấy, Linh khóc. Linh nhớ giá gì bây giờ có cô ấy bên cạnh, chỉ cần một nắm tay thôi có thể nó nuôi sống Linh một tháng trời luôn. Và Linh cứ nghĩ đây là một cái người sẽ đồng hành với mình, và mình đang tìm đủ mọi cách để mình nói rằng là em ơi, anh thương em lắm. Và Linh quyết định sáng mai Linh sẽ nói câu đó. Bạn có tin rằng lúc đó 3 giờ sáng Linh đi bộ đến ngã 5 chuồng chó để cố gắng để làm cái điều đó. Đi đến nơi thì thật sự là Linh đứng trước cửa, Linh cách đó cũng 10 mét. Linh cứ nhìn cửa để chờ đợi cô ấy đi ra. Linh cứ chờ mãi. Và thật sự cánh cửa mở, và cô ấy cũng đi ra, và cô ấy đứng chờ. Mình thật sự là tim mình lúc đó nó đập. Tức là như một cái linh cảm để đấy chứ có báo trước không? Đúng rồi. Tim mình đập rộn ràng luôn vậy đó. Mình muốn bước tới, nhưng mà mình đang suy nghĩ thế này, bước tới mình nói câu gì đây, trong khi trong tay mình không có một cái gì cả. Một đêm thức trắng như thế, mắt chờ vờ như thế. Và Linh cố gắng dùng hết sức bình sinh. Linh bước một bước đầu tiên mà cái chân nó rung rồi nè, để nói cái câu là anh thương em lắm. Cả đêm qua em thức với món quà của em tặng cho anh này đây. Linh bước một bước, nhưng không ngờ có xe nó đi mình nhanh hơn bước.
có một cái xe nó làm cái vèo tới đậu trước cửa. Mình chợt nhìn thế này, có một chàng trai. Linh còn nhớ DD đỏ lúc đó Đức. CD rồi. Cái DD đỏ đó. Linh thấy cái xe đẹp quá, Linh quên nhìn cô gái mình, nhìn cái xe đẹp quá. Mình nhìn xe đẹp quá mình quên. Thì khi mình ngước từ cái xe lên thì thấy cái cô mà mình định nói là yêu thương đó, cậu lên xe lúc nào rồi. Mình cứ nghĩ trong đầu mình đấy, chắc là bạn chở đây. Mình vẫn còn hy vọng như thế. Nhưng một cái vòng tay Linh đứng hình luôn, như trong phim. Linh đứng hình luôn Đức biết không? Một cái vòng tay ôm thế này, và cái má của ấy Linh còn nhớ ngã lên cái vai này. Không còn gì để nói nữa, không còn phải là bạn nữa, không còn là gì cả. Và Đức tin không, cái món quà Linh cầm hôm giờ nó chặt trong tay, nó rớt lúc nào không hay cả. Lúc đó mình không nghĩ, mình khóc nha. Và lại tiếp tục một lần nữa, cái xe nó lại càng xa Linh. Và Linh chỉ đứng đó hửi khói thôi. Bây giờ mình mới nhớ là hửi khói xe DD đỏ như thế nào, nó đau khổ thế nào Đức. Và theo ngôn ngữ bây giờ thì người ta sẽ nói là đúng là đời anh rất là drama. Nhưng mà từ đấy ấy, nó mới có là cái thắc mắc nữa là vậy thì khi mà mọi những khó khăn này đã qua, ngay lúc đó anh có cái tâm lý gọi là trả thù đời không? Có một lúc nào đấy anh thấy là anh đã giữ được mình trong từng ấy năm, có lúc nào anh cảm thấy là cái sức cái guồng máy của Sài Gòn, hay là cái guồng showbiz, cái đồng tiền đấy nó có kéo anh, làm có những lúc năm tháng là mình sống nó cũng hay buông thả như những người trẻ khác không? Không bao giờ có, bởi vì mình không có điều kiện để buông thả đâu. Lúc đó Linh nỗ lực từng vai diễn. Linh đi đóng phim, nhưng lúc đó thật sự cũng không có tiền nhiều đâu Đức. So với bây giờ thì tiền lúc đó cũng chỉ là đủ để mình trang trải thôi. Linh nói 1,2 triệu đối với Linh nó lớn lắm, nó lớn như một cái tài sản, một cái ngôi nhà của Linh bây giờ. Nhưng với lúc đó thì so với cái mặt bằng rất nhiều nghệ sĩ nổi tiếng, Linh không là gì cả. Có những nghệ sĩ họ có tiền thì họ có thể đi về để họ đi bar đi này kia, còn Linh đó là gì, Linh cặm cụi lắm. Linh đóng phim về là tối bắt đầu Linh lại tiếp tục đi mưu sinh bằng cách Linh ở gần cái chỗ Linh trọ đó, có lúc đó Linh làm quen với một số người, thì có mấy cái gia đình đó là người ta tới giờ đi đón con á, người ta bận bịu, ta đi làm ta không đón kịp, thì Linh giúp họ lên đón con. Lúc đầu thì Linh chỉ đón vui thôi, sau đó họ trả tiền cho Linh luôn. Họ nói thôi sáng á, Linh chịu khó là đưa con của tôi đi học. Thật sự nó chỉ có cho khoảng độ chừng cây số mấy thôi, từ cái chỗ Cống Quỳnh á đi ngay chỗ Bùi Thị Xuân nó có chút xíu thôi, thì Linh chịu khó dẫn đi. Thì Linh kết hợp đưa 3 đứa con của 3 gia đình đưa đi học, và chiều đúng giờ Linh đón về, tức là Linh trở thành một bảo mẫu. Cũng lạ đấy, hôm nay mọi người mới được nghe chuyện anh Linh đã từng là bảo mẫu đấy, hiếm có. Thảo nào sau này anh nuôi con giỏi thế. Đó, có một cái điểm là tự nhiên nhắc cái chuyện, vừa nhắc chuyện chị Kim Chi ấy, thì hôm nữa ngồi nói chuyện với chị Kim Chi thì đúng là nhiều khi ấy, có những chuyện chúng ta tưởng là không tốt, không đẹp, nhưng hóa ra nó lại là mở ra những cái kết cục rất đẹp. Đấy, ví dụ như bây giờ cả anh và chị Kim Chi đều đã có gia đình riêng, và rất nhiều người trong giới nhá, nhắc đến Quyền Linh mọi người nói là hình như là chị vợ anh, chị Thảo có lẽ là một cái món quà đặc biệt mà cái Sài Gòn này, mà cái trời mang đến cho anh, nó làm thay đổi tất cả cuộc đời của anh. Để bây giờ anh có một cái gia đình đông đúc này, một đàn con như thế, mà nuôi con giỏi như thế, một nghệ sĩ đã, tức là mọi thứ nó dường như rất là hoàn hảo, cả sự nghiệp lẫn gia đình. Vậy thì ngày xưa anh đã từng nói với mẹ anh là bằng mọi giá anh phải trở lại Sài Gòn, anh phải trụ được ở Sài Gòn. Thì đến bây giờ thì cũng đã rất là lâu rồi, đã 20 mấy năm qua, tức là đủ cho một người trưởng thành và thậm chí có con rồi. Đấy, thì anh nhận lại cuối cùng là cái mình được nhất từ Sài Gòn là gì? Linh nhận được từ đất Sài Gòn là cái bản lĩnh. Đất Sài Gòn này nếu như ai trụ được, ai tiếp thu được, ai gọi là sống với Sài Gòn được, thì nó sẽ tạo cho mình một cái bản lĩnh cực kỳ lớn. Chúng ta có thể sống được ở đất Sài Gòn thì chúng ta có thể sống bất kỳ nơi đâu được. Và nếu chúng ta bắt đầu hội nhập được Sài Gòn thì chúng ta trở thành một cái người phải nói là rất là cứng cáp, vững chãi, và tất cả những cái kinh nghiệm sống, những kỹ năng sống gần như nó dồn vào chúng ta cả. Đất Sài Gòn nó tạo cho Linh một cái bản lĩnh đó. 2 từ thôi, bản lĩnh. Bởi vì chúng ta có bản lĩnh, chúng ta sẽ có tất cả mọi thứ. Đấy là cái mà Linh cảm nhận được từ đất Sài Gòn. Đúng là ngày hôm nay nghe câu chuyện của anh Quyền Linh thì chúng ta cảm nhận đúng là cái chữ bản lĩnh như anh nói, bởi vì đã từng qua những cái giai đoạn ngặt nghèo như thế để rồi có được ngày hôm nay. Chắc là sẽ phải có dịp để mời anh Linh quay trở lại với Sài Gòn by Night, để tức vì câu chuyện của anh nhiều chuyện quá, nhiều chuyện hay lắm, mà hôm nay chỉ là một phần nhỏ trong những gì anh đã trải qua mà thôi. Còn chuyện tình yêu của những năm tháng tuổi trẻ nữa chắc là sẽ có dịp để anh chia sẻ với quý vị. Cảm ơn anh Linh rất là nhiều đã đến với không gian nhỏ bé xinh xắn này để một lần nữa chia sẻ những câu chuyện của mình.
Chúc anh và chị Thảo lúc nào cũng thành công, lúc nào cũng hạnh phúc với cái mái ấm của mình, và đương nhiên trong sự nghiệp lúc nào cũng rực rỡ. Cảm ơn mình rất là nhiều. Cảm ơn Sài Gòn by Night với những cảm xúc rất là dạt dào. Nếu như có dịp ngồi lại thì Linh sẽ nói rất nhiều về Sài Gòn. Bởi đất Sài Gòn nó muôn hình vạn trạng. Ở đất Sài Gòn nó rất nhiều cơ hội nếu chúng ta cố gắng, nỗ lực. Không có điều gì khó ở đất Sài Gòn cả. Sài Gòn là bạn của chúng ta, Sài Gòn là niềm tin, Sài Gòn là nỗi nhớ, Sài Gòn là bản lĩnh, Sài Gòn là nội lực, Sài Gòn là một cơ hội cho chúng ta. Cảm ơn Sài Gòn rất là nhiều về những năm tháng vừa qua. Đấy thì cũng là cảm ơn Sài Gòn mà anh em chúng tôi được gặp nhau để làm việc với nhau, để hôm nay lại ngồi đây trò chuyện cùng với quý vị. Và quý vị cũng đừng quên là vẫn đều đặn đến với quý vị vào lúc 20 giờ trên kênh MCV Media và cổng thông tin Mnet Plus. Minh Đức và anh Quyền Linh xin được chào tạm biệt và hẹn gặp lại.